네, 그러면 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu nhé. 저희를 언제나 사랑하시는 고마우신 우리 아버지 하나님, 진심으로 감사를 드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời, Ngài là Cha của chúng con, là đấng thánh khiết và giàu lòng thương xót, là đấng lúc nào cũng yêu thương chúng con. 하나님도 모르고 소망 없이 살아가던 저희를 불쌍히 여겨주셔서 그 크신 사랑으로 구원해 주심에 진심으로 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa, bởi vì vốn dĩ chúng con là những tội nhân sinh ra trong tội lỗi, đáng ra phải chịu hình phạt đời đời, sự hủy diệt đời đời. Thế nhưng Ngài đã thương xót lấy chúng con và đã cứu rỗi chúng con bằng tình yêu thương to lớn của Chúa. 예수님의 보혈로 저희 모든 죄를 깨끗이 다 씻어주시고 또 그 복을 듣고 믿음으로 저희가 천국 갈 수 있도록 인도해 주심을 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã dẫn dắt chúng con để cho chúng con có thể được nghe đến tin lành của Chúa. Đó là Ngài đã dùng chính huyết báu của Ngài mà tẩy sạch tội lỗi của chúng con đời đời để cho chúng con nhận biết ra tin lành đó và đón nhận. 오늘 이 시간 함께 하시는 주 성령님께서 각 사람에게 필요한 말씀으로 나타내 주시옵소서. Nguyện xin Chúa vào thì giờ này đây, Ngài hãy thông qua Đức Thánh Linh mà ban cho từng người của anh chị em chúng con ở đây lời của Chúa cần thiết. 제가 살아가면서 하나님의 사랑과 또 하나님의 뜻을 더욱 알아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ chúng con để khi chúng con sống trong đời sống của mình, chúng con càng ngày càng có thể nhận biết ra hơn nữa về ân điển của Chúa, về tình yêu thương của Ngài và ý muốn của Ngài. 아직 이 귀한 복음을 듣지도 못하고 또 깨닫지 못한 많은 분들이 있습니다. Chúa, hiện tại vẫn còn nhiều người vẫn chưa được nghe tin lành và vẫn chưa nhận biết và đón nhận tin lành này. 저에게 붙여주신 그 영혼들에게 주님의 사랑으로 담대하게 복음 전할 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài cũng dẫn dắt chúng con để những linh hồn mà Ngài đã dẫn đến với chúng con thì chúng con có thể mạnh dạn rao giảng tin lành cho họ. 오늘의 모든 일정도 주님께서 주관하여 주시고 도와주시길 간구드립니다. Chúng con khao khát cầu nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ và ở cùng với chúng con trong mọi lịch trình sẽ diễn ra trong ngày hôm nay. 저희를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 성경 창세기 1장 1절입니다. Chúng ta mở sách Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 1 ạ. 창세기 1장 1절. Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 1 ạ. 성경 가장 첫 구절입니다. Đây là câu kinh thánh đầu tiên của sách Kinh Thánh ạ. 같이 읽겠습니다. Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 1 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau ạ. Ban đầu 태초에 Đức Chúa 하나님이 Trời sáng tạo 천지를 trời và đất. 창조하시니라. 이 시간 이 세상에서 가장 귀한 이야기를 전해드리려고 합니다. Và vào thì giờ này đây thầy sẽ chia sẻ cho mọi người biết một cái câu chuyện quý giá nhất ở trên thế gian này ạ. 잘 들어주실 수 있으시죠? Để mọi người có thể lắng nghe kỹ chứ ạ? 예. 오늘 말씀 들어보시면 하나님께서 여러분들을 얼마나 사랑하시는지 아시게 될 거예요. Khi mọi người nghe xong bài giảng hôm nay thì mọi người sẽ biết được rằng Đức Chúa Trời là đấng yêu thương mọi người biết bao nhiêu ạ. 그리고 여러분들이 얼마나 존귀한 존재인지도 알게 되실 겁니다. Và chắc là mọi người cũng có thể biết được rằng mình là một chủ thể quý giá biết bao ạ. 하나님께서 이 우주 만물을 창조하셨습니다. Đức Chúa Trời Ngài đã sáng tạo ra muôn vật trong vũ trụ này ạ. 말씀으로요. Bằng lời của Ngài. 6일 동안 창조하셨습니다. Ngài đã sáng tạo ra muôn vật trong vũ trụ trong 6 ngày ạ. 첫째 날에는 하나님께서 빛을 창조하셨습니다. Ngày đầu tiên thì Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra ánh sáng ạ. 하나님께서 빛이 있으라 하심에 빛이 있었습니다. Đức Chúa Trời phán phải có ánh sáng thì có ánh sáng ạ. 그리고 둘째 날에는 하늘을 만드셨고요. Và vào ngày thứ hai thì Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra bầu trời ạ. 그 하늘 위에 물 그리고 하늘 아래 물 이렇게 물이 또 이렇게 나눠졌습니다. Và Ngài cũng đã chia ra nước ở trên vòm trời với cả nước ở dưới vòm trời ạ. 그리고 이제 셋째 날에는 하나님께서 그 물을 한쪽으로 이렇게 모르시고 그걸 바다라고 칭하셨습니다. Và vào ngày thứ ba thì Đức Chúa Trời đã dồn nước ở dưới vòm trời lại thành một chỗ và đó gọi là biển ạ. 물이 한쪽으로 이렇게 모이니까요. 그 물 안에 있던 육지가 땅이 이렇게 드러났습니다.
Và bởi vì nước đã dồn lại một chỗ, thế nên là đất lục địa thì đã trỗi lên ạ. 그리고 이제 거기에 풀, 꽃, 그리고 과일 나무들 그런 씨들이 이제 창조가 되었습니다. 만들어졌습니다. Và tại đó thì Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra những hạt giống của cây cỏ, hoa, lá và rau củ ạ. 그리고 넷째 날에는 하나님께서 태양과 달과 별들을 만드셨고요. Và đến ngày thứ tư thì Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra mặt trăng, trái đất và các vì sao ạ. 그리고 다섯째 날에는요. Và đến ngày thứ năm ạ, 하나님께서 공중의 새들을 만드시고 Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra các loài chim bay ở trên trời ạ. 이 바다와 물 아래에는 생물들 또 생명체들을 만드셨습니다. Rồi Ngài cũng đã làm ra những cái loài cá và loài thủy sinh ở trong biển ạ. 왜 이렇게 하나님께서 우주 만물을 창조하셨을까요? Tại sao Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra muôn vật trong vũ trụ như vậy ạ? 예, 바로 우리 사람들을 위해서입니다. Chúa đã sáng tạo như vậy là vì chính loài người chúng ta, 예, 여러분들을 위해서입니다. là vì chính mọi người ở đây đấy ạ. 이사야 45장 찾아보겠습니다. Chúng ta mở sách Ê-sai đoạn 45 ạ. (18절에) Ê-sai đoạn 45 câu 18 ạ. 이사야 45장 18절. Sách Ê-sai đoạn 45 câu 18 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 18 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. Vì 여호와는 Đức Giê-hô-va 하늘을 là đấng đã sáng 창조하신 tạo các tầng trời, 하나님이시며 là Đức Chúa 땅도 Trời đã tạo nên 조성하시고 quả đất. 번곡케 Ngài làm ra 하시되 và lập 헛되이 nó, 창조치 không phải sáng tạo để bỏ 아니하시고 hoang, 사람으로 nhưng làm 거하게 nên để con người 지으신 ở. 자시니라. Đấng ấy phán thế 그 này: 말씀에 Ta là Đức 나는 Giê-hô-va, 여호와라 không có 나 đấng nào 외에 khác. 다른 이가 없느니라. 하나님께서 하늘을 창조하셨고 또 땅도 조성하셨는데요. Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra các tầng trời và đã tạo nên quả đất ạ. 그 목적은 바로 사람으로 거하게, 사람으로 살 수 있게 만드신 겁니다. Và mục đích Ngài đã làm ra như vậy là để cho con người ở ạ. 그리고 여섯째 날 비로소 사람이 창조가 됩니다. Và đến ngày thứ 6 thì cuối cùng con người cũng đã được Chúa sáng tạo ra. 하나님의 형상으로 사람이 창조가 됩니다. Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra con người theo hình ảnh của Đức Chúa Trời ạ. 이 천지 창조 과정을 보면요. Khi chúng ta nhìn vào cái quá trình Đức Chúa Trời sáng tạo ra trời đất ạ, 하나님께서 우리 사람들을 얼마나 사랑하시는지 알 수 있습니다. thì chúng ta có thể biết được rằng Đức Chúa Trời yêu thương loài người biết bao ạ. 첫 번째는 하나님께서 우리를 하나님의 형상으로 만드셨다라는 거예요. Thứ nhất đó là bởi vì Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra con người chúng ta theo hình ảnh của Ngài ạ. 다시 창세기에 돌아가 봅니다. Chúng ta mở lại sách Sáng Thế Ký ạ, 1장 27절. đoạn 1 câu 27 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 27 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. Đức Chúa 하나님이 Trời sáng 자기 tạo loài 형상 người 곧 theo hình ảnh 하나님의 Ngài. Ngài sáng 형상대로 tạo loài người 사람을 theo hình ảnh của Đức Chúa Trời. 창조하시되 Ngài sáng tạo 남자와 người nam 여자를 và người nữ. 창조하시고 하나님께서 하나님의 형상으로 사람을 창조하셨습니다. Đức Chúa Trời đã sáng tạo loài người theo hình ảnh của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 형상은 이 육체가 아닙니다. Hình ảnh của Đức Chúa Trời thì không phải là cái xác thịt này ạ. 남자와 여자의 육체는요, 분명히 다릅니다. Bởi vì cơ thể của người nam và người nữ thì hoàn toàn là khác nhau ạ. 하나님의 형상은 영입니다. 영. Hình ảnh của Đức Chúa Trời ở đây đó chính là về phần linh ạ. 하나님은 영이십니다. Đức Chúa Trời là thần linh ạ. 살과 뼈는 없으시지만 계십니다. Mặc dù Ngài không có thịt và xương nhưng Ngài vẫn tồn tại ạ. 그러면 왜 하나님께서 우리만 사람만 하나님의 형상으로 만드셨을까요? Nếu vậy thì tại sao Đức Chúa Trời đã làm ra con người của chúng ta giống với hình ảnh của Ngài ạ? 같은 형상이어야 서로 사랑할 수 있습니다. Bởi vì hình ảnh phải giống nhau thì mới có thể yêu thương nhau đúng không ạ? 개와 사람은 진정으로 사랑할 수 없습니다. Chó và con người thì không thể nào mà yêu thương nhau một tình yêu đích thực được ạ. 형상이 다르거든요. Bởi vì hình ảnh khác nhau ạ. 하나님께서는 우리 사람을 하나님 형상으로 만드셨는데요. Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra con người chúng ta theo hình ảnh của Ngài ạ. 예. 사람과 이렇게 사랑을 주고 받을 수 있는 존재로 이제 그렇게 우리를 만드신 거예요. Chúa đã sáng tạo ra chúng ta với cái chủ thể là có thể trao đi và chia sẻ tình yêu cho nhau ạ. 뿐만 아니라 하나님처럼 우리도 영원히 살 수 있는 존재로 만드신 Và 겁니다. không những thế, Đức Chúa Trời còn sáng tạo ra chúng ta là một chủ thể tồn tại đời đời ạ. 사랑하는 사람하고는 영원히 함께 살고 싶거든요. Thường thì những người yêu nhau thì muốn sống cùng với nhau mãi mãi ạ. 다 여기 계신 분들은 자녀들이신데 Mọi người ở đây ai cũng đều làm con ạ.
우리 부모님들과 얼마 동안 살고 싶으실까요? Mọi người muốn nó 부모님. 네, 부모님과 함께. Ở đây thì đều là làm con đúng không ạ? Thế thì mọi người muốn sống cùng với bố mẹ của mình cho đến khi nào ạ? 예, 영원히 살고 싶습니다. Chúng ta muốn sống cùng với bố mẹ đến mãi mãi đúng không ạ? 또 자녀가 있는 부모님들, Và những ông bố bà mẹ có con cái thì sao ạ? 내 자녀와 얼마 동안 같이 살고 싶으십니까? Thì muốn sống cùng với con cái của mình cho đến khi nào ạ? 예, 영원히 살고 싶으실 거예요. Có lẽ là muốn sống cùng với con cái của mình đến mãi mãi đúng không ạ? 사랑하니까요. Bởi vì yêu thương ạ. 예, 남편 되신 분들, 아내 되신 분들, Những ai mà đã làm chồng, làm vợ rồi ạ? 내 아내와 내 남편과 얼마 동안 같이 살고 싶으십니까? Mọi người muốn sống cùng với cả chồng và vợ của mình đến khi nào ạ? 영원히 같이 살고 싶습니다. Chúng ta muốn sống đến mãi mãi đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 예, 사랑하는 사람과는 영원히 함께 하고 싶습니다. Mình muốn sống mãi mãi cùng với người mình yêu ạ. 정말 하나님께서는 우리와 영원히 함께 살고 싶어 하십니다. Thực sự là Đức Chúa Trời muốn sống cùng với chúng ta mãi mãi ạ. 그리고 우리와 사랑을 주고 받고 이렇게 사랑을 나누고 싶어 하십니다. Và Ngài cũng muốn trao đi tình yêu và muốn nhận lại tình yêu với chúng ta. 그래서 우리를 하나님의 형상을 가진 영을 가진 존재로 창조하셨어요. Vậy nên Ngài đã sáng tạo ra chúng ta với cái hình ảnh mang theo linh hồn giống với hình ảnh của Đức Chúa Trời ạ. 또 하나님께서 창조하신 아름다운 만물들을 보면요. Và khi chúng ta nhìn vào muôn vàn vạn vật đẹp đẽ ở trong tự nhiên tạo hóa mà Chúa đã tạo ra, 하나님께서 얼마나 우리를 사랑하시는지 짐작해 볼 수 있습니다. thì chúng ta có thể ước chừng được là Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta biết bao ạ. 이 과일의 종류가 얼마나 많습니까? Hoa quả thì có nhiều loại biết bao ạ. 채소의 종류는 또 얼마나 많습니까? Rồi các loại rau củ quả thì cũng nhiều biết bao ạ. 우리가 여러 가지를 맛볼 수 있도록 만들어 주신 거예요. Chúa đã làm ra như vậy để cho chúng ta có thể nếm được vị, thưởng thức vị của nó ạ. 또 아름다운 꽃들은 얼마나 많습니까? Rồi có nhiều biết bao nhiêu cái loài hoa đẹp ạ. 눈으로 보고 Để chúng ta nhìn bằng mắt, 코로 향기를 맡고 chúng ta ngửi nó, ngửi hương thơm của nó qua mũi. 너무나 아름답잖아요. Rất là đẹp đẽ đúng không ạ? 예, 그걸 우리를 위해 만들어 주신 겁니다. Những cái thứ đó đều đã được làm ra vì chúng ta đấy ạ. 예. 우리 사람들은 먹는 것도 많죠. Con người chúng ta đồ ăn thôi cũng nhiều rồi đúng không ạ? 물고기도 먹고요. Cũng ăn cá này, 육축들 cũng ăn cả thịt 도 gia súc 먹고요. này, 심지어 새들도 먹습니다. thậm chí là ăn cả thịt chim ạ. 참 우리에게는 많은 것들을 하나님께서 주셨습니다. Thực sự là Đức Chúa Trời đã ban nhiều thứ cho loài người chúng ta. 예, 그만큼 우리들을 생각하시는 거예요. Điều đó có nghĩa là Ngài nghĩ đến chúng ta dường ấy đấy ạ. 또 아름다운 자연 경관은 어떻습니까? Và khi mà nhìn những cái khung cảnh đẹp đẽ thì sao ạ? 하롱베이 참 아름답잖아요. Ví dụ như là Vịnh Hạ Long ạ, rất đẹp đúng không ạ? 사실 우리가 하롱베이에 들어갈 때 입장료 내거든요. Sự thật để cho chúng ta có thể đi vào Vịnh Hạ Long thì chúng ta phải trả tiền vé đi vào ạ, vé cửa đi vào ạ. 그 입장료는 원래 하나님께 드리는 게 맞습니다. Vốn dĩ thì cái việc mà đóng cái tiền vé đi vào cửa đấy ấy, là dâng lên cho Đức Chúa Trời mới là đúng ạ. 하나님께서 우리를 위해 만들어 주신 거거든요. Bởi vì Vịnh Hạ Long đấy là do Đức Chúa Trời đã tạo ra vì con người chúng ta. 물론 청소하고 관리하는 데 비용이 들긴 하지만요. Hiển nhiên thì cũng có mất cái chi phí khi mà người ta để có thể duy trì, dọn dẹp và duy trì như vậy ạ. 아름다운 자연 경관도 우리들을 위해 만들어 주신 거예요. Nhưng mà kể cả những cái khung cảnh cảnh quan hùng vĩ, đẹp đẽ như vậy cũng là Đức Chúa Trời tạo ra vì chúng ta đấy ạ. 더 나아가서 우리는 하나님께서 주신 것들을 무료로 쓰고 있습니다. Và tiến xa hơn nữa đó là chúng ta lại còn đang được sử dụng miễn phí tất cả những cái thứ đó ạ. 우리가 이렇게 전기를 쓰면 전기세를 내고 있는데요. Khi mà chúng ta sử dụng điện như thế này chúng ta phải đóng tiền điện ạ. 하나님께서는 무료로 우리에게 햇빛을 비춰 주시고요. Nhưng mà Đức Chúa Trời ban ánh nắng mặt trời, ánh sáng mặt trời miễn phí cho chúng ta. 우리가 물을 쓰면 물세를 내는데 Khi mà chúng ta dùng nước ở nhà thì chúng ta phải đóng tiền nước đúng không ạ? 하나님께서는 빗물을 그리고 이 물들을 사실 우리에게 그냥 주셨습니다. Nhưng mà sự thật thì Đức Chúa Trời đã ban miễn phí cho chúng ta nước mưa và những cái nước mạch nước còn lại ấy. 공기도 무료고요. Và không khí thì cũng miễn phí ạ. 우리에게 다 그렇게 무료로 주신 겁니다. Chúa đã ban cho chúng ta tất cả những cái thứ đó miễn phí ạ. 그리고 하나님 보실 때 너무나 좋았다고 하셨는데요. 창조하신 이후에 Và sau khi mà Đức Chúa Trời sáng tạo ra những cái thứ đó thì Ngài nói rằng là thật tốt đẹp ạ. 그리고 우리 사람을 창조하시고 보셨을 때 심히 좋다고 하셨습니다. 하나님께서. Sau khi sáng tạo những cái kia thì Đức Chúa Trời nói rằng tốt đẹp ạ. Và khi mà đến sáng tạo ra con người chúng ta xong thì Chúa có nói rằng thật rất tốt đẹp. 여기 31절이에요. 창세기 1장 31절. Đoạn 1 câu 31 ở đây ạ. 같이 읽겠습니다.
Chúng ta cùng đọc nhé. Đức Chúa 하나님이 Trời thấy 그 mọi việc 지으신 Ngài đã tạo 모든 dựng 것을 thật 보시니 rất tốt đẹp. 보시기에 Vậy có 심히 buổi tối và 좋았더라. buổi sáng, 저녁이 đó 되며 là 아침이 ngày thứ 되니 sáu. 이는 여섯째 날이더라. 하나님께서 창조하신 모든 것들을 보셨을 때 심히 좋아하셨습니다. Khi mà Đức Chúa Trời nhìn thấy mọi cái việc mà Ngài đã tạo dựng ra thì Ngài thấy thật rất tốt đẹp ạ. 예, 자, 예를 들어볼게요. Thầy sẽ đưa ra ví dụ như thế này. 두 사람이 결혼을 했습니다. Hai người đã kết hôn rồi ạ. 아내가 임신을 했습니다. Và người vợ thì mang bầu rồi ạ. 그러면 두 사람은 곧 태어날 아이를 위해서 아이 용품을 미리 준비해 둡니다. Vậy thì hai vợ chồng sẽ chuẩn bị trước những cái vật phẩm dành cho con trước khi con sinh ra. 아이 옷도 사고요. Cũng mua quần áo cho con, 신발도 사고요. cũng mua cả giày dép cho con. 그 아이 용품을 살 때 부모님의 마음이 어떻습니까? Và khi mà bố mẹ đó mà đi mua những cái vật phẩm trước cho con như vậy thì tấm lòng cảm thấy thế nào ạ? 어떠셨어요? Mọi người đã từng thấy thế nào ạ? 예, 기쁩니다. Vui đúng không ạ? 그리고 정말 내 아이가 태어나서 그 옷을 입고 신발을 신었을 때는 더 기쁜 거예요. Và khi mà con được chào đời rồi mặc lấy những cái bộ quần áo và giày dép mình đã chuẩn bị sẵn như vậy thì càng vui mừng hơn ạ. 내가 누군가를 위해 뭔가를 준비를 했는데 Khi mình đã chuẩn bị thứ gì đó vì ai đó ạ. 그 사람이 그것을 누리고 있을 때, 잘 사용하고 있을 때 기분이 좋은 겁니다. Và khi mà người đó sử dụng cái đó và tận dụng tốt cái mình đã chuẩn bị cho như vậy thì tấm lòng của mình cảm thấy vui mừng ạ. 예, 하나님께서 우주 만물을 창조하시고 우리를 창조하시고요. Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra muôn vật trong vũ trụ và đã sáng tạo ra chúng ta. 그 모습을 보시고 너무나 좋아하셨습니다. Và khi nhìn thấy hình ảnh đó thì Ngài cảm thấy rất thích thú ạ. 자, 이제 하나님께서 그 첫사람 아담에게 이제 이렇게 말씀하시는 거예요. 첫 번째 사람에게. Và Đức Chúa Trời đã sau đó thì Đức Chúa Trời đã nói với Adam là người đầu tiên như thế này. 2장 9절입니다. Đoạn 2 câu 9 ạ. 여호와 하나님이 그 땅에서 보기에 아름답고 먹기에 좋은 나무가 나게 하시니 동산 가운데에는 생명나무와 선악을 알게 하는 나무도 있더라. Giê-hô-va Đức Chúa Trời khiến đất mọc lên các thứ cây đẹp mắt và ăn ngon, giữa vườn có cây sự sống và cây biết điều thiện điều ác. 아름답고 먹기에 좋은 나무들. 그러니까 하나님께서요. 정말 아름답고 먹기에 좋고 맛있는 과일들 수없이 창조를 하시고요. Các thứ cây đẹp mắt và ăn ngon ạ. Tức là Đức Chúa Trời Ngài đã sáng tạo ra vô vàn các loại cây ăn quả vừa đẹp mắt lại còn có vị ngon nữa. 예, 그리고 우리 조상 첫 번째 사람 아담 그리고 두 번째 사람 하와 두 사람이 살고 있던 그 동산 에덴 동산 가운데에 Và sau đó thì ở tại một khu vườn Eden mà Đức Chúa Trời đã đặt để Adam và Eva là người nữ, là hai người tổ tiên đầu tiên của loài người chúng ta. 생명나무와 선악을 알게 하는 나무가 있었어요. Ở cái khu vườn đó thì ở giữa vườn đã có một cái cây biết điều thiện và điều ác ạ. 중앙이에요. Ở giữa vườn. 자, 그런데 하나님께서 딱 한 가지 말씀하십니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời đã phán đúng một điều như thế này. 17절 같이 읽겠습니다. Câu 17 ạ, chúng ta cùng đọc ạ. Nhưng 선악을 về trái 알게 của cây 하는 biết điều 나무의 thiện và điều ác 실과는 thì 먹지 con 말라. không được ăn. 내가 Vì 먹는 ngày nào 날에는 con ăn trái cây 정녕 đó chắc 죽으리라 chắn con sẽ 하시니라. chết. 예, 하나님 말씀이에요. Đây là lời của Đức Chúa Trời. 하나님의 명령입니다. Và đây là mệnh lệnh của Đức Chúa Trời. 하나님께서는 모든 것들을 창조해 주시고 이렇게 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra muôn vật và sau đó Ngài đã nói như thế này. 선악을 알게 하는 나무는 절대 먹지 말아라. Ngài đã ban cho tất cả những cái thứ đó rồi sau đó Ngài nói rằng về trái của cây biết điều thiện và điều ác thì các con đừng ăn ạ. 먹는 날에는 너희가 반드시 죽을 것이다. Bởi vì ngày nào con ăn trái cây đó chắc chắn con sẽ chết ạ. 왜 하나님께서 이런 말씀을 하셨을까요? Tại sao Đức Chúa Trời đã nói ra cái lời như vậy ạ? 예. 하나님께서 우리 사람을 창조하신 것은 Bởi vì việc Đức Chúa Trời sáng tạo ra con người chúng ta 하나님처럼 되어서 하나님과 영원히 함께 사는 것인데요. là để cho con người có thể trở nên giống như Đức Chúa Trời và sống cùng với Đức Chúa Trời mãi mãi ạ. 예, 이 엄청난 영광을 누리기 위해서 딱 한 가지 시험을 통과해야 되는 Nhưng mà 겁니다. để con người có thể được tận hưởng cái vinh quang to lớn như vậy thì con người nhất định phải thông qua một thử thách ạ. 그게 바로 이 선악과 시험입니다. Và thử thách đó chính là về trái cây biết điều thiện và điều ác ạ. 시험을 통과해야 자격을 얻을 수 있습니다. Phải thông qua thử thách đó thì mới có được tư cách ạ. 하나님이 한 가지 시험을 내신 거예요. Đức Chúa Trời đã ra một thử thách như vậy. 뿐만 아니라 이 선악과 시험은
하나님께서 사람을 배려해 주신 겁니다. Và không những thế, cái thử thách về trái cây biết điều thiện và điều ác cũng là việc mà Đức Chúa Trời nghĩ cho loài người đấy. 왜냐하면 사람에게 자유 의지를 주신 거거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời đã ban cho con người có cái ý chí tự do. 하나님께서는 사람들에게 강요하시고 억지로 하나님을 사랑하게 하지 않으십니다. Đức Chúa Trời thì không có bắt ép hay là ép buộc con người phải yêu thương Đức Chúa Trời ạ. 예, 그건 사랑이 아니잖아요. Bởi vì nếu mà bắt ép như vậy thì đó không phải là tình yêu thương ạ. 사랑은 내가 자원해서 사랑하는 게 진짜 사랑입니다. Yêu thương thực sự, yêu thương đích thực là gì ạ? Đó là mình phải tự nguyện yêu thương thì đó mới là đích thực ạ. 그러니까 하나님께서는 우주 만물을 통해서 이미 하나님의 사랑을 충분히 보여주셨습니다. Và Đức Chúa Trời thì thông qua cái việc Ngài đã sáng tạo và ban cho muôn vật trong vũ trụ như vậy thì Ngài thì cũng đã đủ chứng minh được là Ngài yêu thương rồi ạ. 그래서 첫사람 아담도 그 사랑을 알고 그 사랑에 반응해서 하나님을 사랑하길 원하셨던 거예요. Thế nên là người đầu tiên là Adam đã biết ra được cái tình yêu thương đó của Đức Chúa Trời, cảm nhận được và cũng muốn báo đáp và đã phản ứng lại với tình yêu thương đó. 예, 사랑은 서로 자원해서 선택할 때 진짜 사랑인 거예요. Tình yêu thương thực sự là gì? Đó là khi cả đôi bên tự nguyện yêu thương, tự nguyện chọn lựa như vậy. 그렇죠. Đúng không ạ? 우리가 가끔 보고 듣는 일이 있습니다. Thi thoảng cũng có những câu chuyện chúng ta được thấy hoặc nghe. 이 양가 부모님들끼리 이제 약속을 하는 거예요. Tức là có những cái việc mà bố mẹ hai bên là tự quyết định cho nhau ạ. 네, tự đồng ý 서로의 ấy. 자녀들을 이제 결혼시키기로 두 부모님들끼리 약속을 하는 겁니다. Tức là bố mẹ hai bên tự quyết định là cho con của mình lấy con của nhà kia đấy. 그러면 자녀들은 부모님 뜻에 순종하기 위해서요. Vậy thì để con cái để có thể vâng theo cái ý muốn của bố mẹ 얼굴도 모르고 성격을 모르는 사람과 진짜 결혼합니다. thì thực sự là cũng đi kết hôn với cái người mà mình cũng chẳng biết mặt, cũng chẳng biết tính cách là gì. 그렇게 살면 행복할까요? Và khi mà kết hôn như vậy thì có sống hạnh phúc không ạ? 그건 내 선택이 아니거든요. Bởi vì đấy không phải là sự chọn lựa của mình ạ. 진짜 사랑은요. Tình yêu thương thực sự là gì ạ? 서로 자원해서 선택하는 거예요. Đó là tự nguyện giữa nhau và chọn lựa với nhau ạ. 그래서 하나님께서도 아담에게 사람에게 그런 자유 의지를 주셨습니다. Cho nên Đức Chúa Trời đã ban cho Adam, ban cho loài người có cái ý chí tự do ạ. 지금도 그렇습니다. Ngay cả bây giờ cũng như vậy ạ. 하나님께서는 많은 증거들을 통해서 우리를 사랑하신다는 걸 보여주셔요. Đức Chúa Trời cũng cho chúng ta thấy được rằng Ngài yêu thương chúng ta qua nhiều bằng chứng ạ. 말씀으로, Qua lời của Chúa này, 복음으로. qua tin lành. 예. 선택은 각자가 하는 겁니다. Nhưng mà sự chọn lựa là từng cá thể đưa ra chọn lựa. 자, 그런데 Tuy nhiên ạ, 이제 사단이라고 하는 존재가 그 에덴 동산에 그리고 아담의 아내 하와에게 찾아왔습니다. có một chủ thể là Satan, là ma quỷ, nó đã len lỏi vào trong khu vườn để tìm đến Adam và Eva. 이 창세기 3장 1절에 Đoạn 3 câu 1 ạ. 같이 읽겠습니다. 3 câu 1 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. Trong các 여호와 loài thú 하나님의 đồng mà 지으신 Giê-hô-va 들 Đức Chúa 짐승 Trời đã 중에 tạo nên, 뱀이 rắn 가장 là loài vượt 간교하더라. hơn cả. 뱀이 Rắn nói với 여자에게 người 물어 nữ, có 가로되 thật Đức Chúa Trời 하나님이 đã dặn 참으로 các ngươi 너희더러 không được ăn 동산 trái 모든 các 나무의 cây trong 실과를 vườn sao. 먹지 말라 하시더냐. 예. 뱀이 말을 했네요. Con rắn mà nói được ạ. 예. 지금의 뱀은 저주받은 모습입니다. 이따 말씀드릴게요. Hình ảnh của con rắn hiện nay chúng ta nhìn thấy là hình ảnh đã bị nguyền rủa rồi. Chút nữa thầy sẽ chia sẻ. 예전에는 아담이 범죄하기 전에는 이 뱀이 지금과 같은 뱀이 아니었을 거예요. Ngày xưa trước khi mà Adam phạm tội thì hình ảnh của con rắn không phải là hình ảnh giống như bây giờ đâu ạ. 근데 마귀라고 하는 자가 Nhưng mà một kẻ được gọi là ma quỷ này 예, 이 뱀의 모습으로 하와에게 찾아왔습니다. đã tìm đến Adam và Eva dưới cái hình ảnh của một con rắn ạ. 마귀는 원래 천사였는데요. Ma quỷ vốn dĩ là thiên sứ ạ. 하나님께 대적을 해서 결국 저주를 받아서 마귀가 됐어요. Nhưng bởi vì nó đã chống nghịch lại với Đức Chúa Trời nên bị nguyền rủa và cuối cùng đã trở thành ma quỷ ạ. 지옥은 그 마귀들을 위해서 만들어진 곳입니다. Địa ngục là nơi làm ra để ma quỷ đi vào ạ. 그러니까 마귀의 목표는 뭐냐면요. Vậy nên mục tiêu của ma quỷ là gì ạ? 마귀는 자기 운명이 정해졌습니다. 지옥으로. Mà cái vận mệnh của số phận của ma quỷ thì đã được định sẵn rồi là đi xuống địa ngục rồi ạ. 그리고 사람들은 죽을 때까지는 결말이 열려 있어요. 천국에 갈 수도 있고 지옥에 갈 수도 있어요. Và cái kết viên mãn của cái kết của con người thì đã được mở ra là gì đây?
천국 갈 수도 있고 지옥 갈 수도 있는데 Đó là con người có thể đi lên thiên đàng hoặc có thể đi xuống địa ngục ạ. 이 마귀라고 하는 자는요. Nhưng mà kẻ tên là ma quỷ này ạ, 최대한 많은 사람들을 유혹해서 자기가 가는 지옥으로 데려가는 거예요. nó cám dỗ hết sức ạ, để có thể dẫn đưa nhiều người có thể nhất đi xuống địa ngục cùng với nó ạ. 이 마귀의 목표가 이 베트남어 수거에 이 표현에 있더라고요. Và thầy thấy là ở trong tiếng Việt ạ, ở trong tục ngữ tiếng Việt cũng có một cái biểu hiện về ma quỷ ạ. 안 쿰득 phá cho hôi. 아시죠? Mọi người biết câu đấy chưa ạ? Ăn không được phá cho hôi. 내가 못 먹으니까 Bởi vì mình không ăn được, 예, 파괴해서 냄새나게 해서 다른 사람도 못 먹게 하는 거예요. nên là mình phá luôn cho nó dậy mùi hôi như vậy luôn để người khác không ăn được. 악한 마음이죠. Đấy là một cái tấm lòng gian ác ạ. 마귀의 마음입니다. Đấy là tấm lòng của ma quỷ ạ. 마귀는 천국에 갈 수 없어요. Ma quỷ thì không thể lên được thiên đàng ạ. 운명이 정해졌어요. Số phận của nó đã được định như vậy rồi ạ. 영원한 지옥이에요. Là địa ngục đời đời ạ. 그래서 하나님께서 너무나 사랑하시는 사람들을 유혹해서 Vậy nên nó cám dỗ những con người mà Đức Chúa Trời rất yêu thương như thế 지옥에 데려가려고 합니다. để dẫn những người đó đi xuống địa ngục ạ. 악한 자입니다. Đó là kẻ gian ác ạ. 고린도후서 4장 Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 4 ạ. 4절입니다. Cô-rinh-tô 2 đoạn 4 câu 4 ạ. 고린도서 4장 4절. Cô-rinh-tô 2 đoạn 4 câu 4 ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nha. 그 thần 중에 của 이 đời này 세상 là mù 신이 lòa tâm trí 믿지 của 아니하는 những 자들의 người vô 마음을 tín để họ 혼미케 không thấy 하여 ánh sáng 그리스도의 tin lành 영광의 vinh quang 복음의 của Đấng 광채가 Christ là hình ảnh 비치지 của Đức Chúa 못하게 Trời. 함이니 그리스도는 하나님의 형상이니라. 이 세상 신 마귀입니다. Thần của đời này chính là ma quỷ ạ. 예, 믿지 아니하는 자들, 하나님을 모르고 성경도 모르는 사람들의 마음을 혼미케 합니다. Những người vô tín ở đây là những người chưa nhận được sự cứu rỗi, là những người chưa tin Đức Chúa Trời. 예, Nên là ma quỷ nó làm mù lòa tâm trí của những người đó ạ. 예, 왜냐하면 이 하나님의 사랑, 이 복음을 알지 못하게 하려고요. Tại vì nó làm như thế vậy để khiến cho những người này không thể biết đến tin lành của Đức Chúa Trời. 이 세상 신 마귀는요, 이 세상 것들로 사람들의 마음을 미혹합니다. Thân của đời này tức là ma quỷ, nó dùng những cái thứ của đời này để cám dỗ mê hoặc con người ạ. 첫 번째가 육신의 정욕입니다. Thứ nhất đó là cái dục vọng của xác thịt ạ. 먹고 마시고 시집 가고 장가 가는 게 전부인 것처럼 그런 식으로 사람들을 부추깁니다. Nó cứ xúi dục và khiến cho con người nghĩ rằng là cái việc ăn uống rồi cưới gả như vậy là toàn bộ ạ. 육신의 쾌락을 즐기는 것이 마치 진정한 즐거움인 것처럼 광고합니다. Và rồi nó quảng cáo, quảng bá rằng cái việc mà mình cứ tận hưởng cái khoái lạc của xác thịt ạ, đấy là khoái lạc thực sự ạ. 술이라든지 Ví dụ như là rượu này, 마약이라든지 hay là ma túy này. 뭐 세상 것들로요 육체를 즐겁게 해주는 거예요. Tức là nó dùng những cái thứ của thế gian này để khiến cho cái xác thịt này cảm thấy vui thích ạ. 마치 그게 진정한 행복인 것처럼. Và cứ tưởng rằng như đó là hạnh phúc thực sự ạ. 근데 아니거든요. Nhưng mà không phải vậy đâu ạ. 진짜 즐거움과 행복은 Cái niềm vui và hạnh phúc đích thực là gì ạ? 사람이 구원을 받고 Đó là việc con người nhận được sự cứu rỗi, 그 하나님 사랑을 발견하고요. nhận biết ra, phát hiện ra được tình yêu thương của Đức Chúa Trời 그 사랑에 보답하며 사는 게 가장 행복하거든요. và sống một đời sống báo đáp tình yêu thương, đó mới là cái đời sống hạnh phúc nhất ạ. 근데 마귀는 이 육신의 정욕을 계속해서 부추깁니다. Nhưng mà ma quỷ nó cứ kích động cái tấm lòng, cái ham muốn của xác thịt này. 또 마귀는 안목의 정욕이란 것으로 사람들이요 하나님의 사랑을 발견하지 못하게 합니다. Và ma quỷ nó cũng thông qua cái ham muốn của mắt để khiến cho con người không biết đến Đức Chúa Trời 보기에 재밌는 것으로요. bằng những cái thứ xem thú vị đấy ạ, 시선을 뺏고 마음을 뺏는 để 거예요. cướp đi cái nhìn cũng như là tấm lòng của loài người ạ. 그리고 진짜 중요한 것, 보이지 않는 것들을 시시하게 이렇게 만들어 버립니다. Rồi nó khiến cho những cái thứ thực sự quan trọng trông giống như là những cái thứ chẳng có giá trị ạ. 예. 여러분, 진짜 중요한 건 보이는 게 아니라 보이지 않는 거예요. Thưa mọi người, cái điều quan trọng ở đây đó là không phải là những cái thứ thấy được mà là những thứ không thấy được ạ. 육체보다 영혼이 훨씬 중요합니다. So với xác thịt này thì linh hồn quan trọng hơn rất nhiều ạ.
우리 하나님이 정말 중요하신 분이고요. Đức Chúa Trời thực sự là đấng quan trọng ạ. 이 세상보다 천국과 지옥이 훨씬 중요합니다. Và so với cái thế gian này ạ thì thiên đàng quan trọng hơn rất nhiều ạ. 보이지 않는 게 훨씬 중요해요. Những cái thứ không nhìn thấy được quan trọng hơn rất nhiều ạ. 영원하거든요. Bởi vì những thứ không thấy được đó là đời đời ạ. 근데 마귀는요. Nhưng ma quỷ thì sao? 이 세상 것들로 우리의 시선을 붙잡습니다. Nó bắt lấy cái nhìn của chúng ta, trói cái nhìn của chúng ta vào những cái thứ của thế gian này luôn ạ. 그 중요한 것들을 보지 못하도록요. Để khiến cho chúng ta không nhìn thấy được những cái thứ quan trọng ạ. 생각하지 못하도록요. Khiến cho chúng ta không có suy nghĩ nữa. 그리고 또 있습니다. 마귀가 쓰는 무기가요. 인생의 자랑도 있습니다. Và cái vũ khí mà ma quỷ sử dụng nữa đó chính là sự khoe khoang đời này ạ. 사람들이 사고 팔고 심고 집 짓고 여기에 매여 있도록요. Để khiến cho con người bị trói buộc quấn vào những cái việc như là mua nhà, xây nhà gì nữa, buôn bán làm ăn ạ. 마치 이 세상에서의 성공이 인생의 성공인 것처럼 말을 하는 거예요. Tức là nó nói cho giống như kiểu là cái việc mà thành công ở trên đời này là thành công rồi. 그게 행복인 것처럼. 그게 행복인 것처럼. Và cái điều đó là có vẻ như là hạnh phúc ạ. 그렇지 않습니다. Nhưng mà thực ra không phải như vậy đâu ạ. 여러분 마귀는 속이는 자입니다. Thưa mọi người, ma quỷ là kẻ lừa dối ạ. 거짓의 아비입니다. Cha của sự nói dối. 그의 목표는요. Và mục tiêu của nó là gì ạ? 사람들이 하나님의 사랑을 알지 못하게 하는 겁니다. Là khiến cho con người không biết đến tình yêu thương của Đức Chúa 마귀는 Trời. 이간하는 자거든요. Bởi vì ma quỷ là kẻ ly gián ạ. 하나님과 사람 사이를 영원히 분리시키려고 하는 게 그의 목적이에요. Và mục đích của nó là tách ly con người với Đức Chúa Trời mãi mãi ạ. 그게 마귀입니다. Đấy là ma quỷ ạ. 여러분 우리 그리스도인들도 속으면 안 됩니다. Thưa mọi người, các cơ đốc nhân chúng ta cũng không được để bị lừa ạ. 하나님께서 우리에게 구원뿐만 아니라 영광을 주려고 하셔요. Đức Chúa Trời không phải chỉ muốn ban cho chúng ta mỗi sự cứu rỗi đâu, mà Ngài còn muốn ban cho chúng ta cả vinh quang nữa ạ. 영원한 축복이요. Đó là sự chúc phước đời đời ạ. 근데 마귀는요. Nhưng ma quỷ ạ, 그 육신의 정욕, 안목의 정욕, 이생의 자랑으로 또 우리 그리스도인들도 유혹합니다. nó lại cám dỗ chúng ta bằng cái dục vọng xác thịt, ham muốn của mắt và sự kiêu ngạo về đời này ạ. 그 영원한 축복을 우리가 받지 못하도록요. Để khiến cho chúng ta không nhận được cái vinh quang, sự chúc phước đời đời đó ạ. 속으시면 안 됩니다. Chúng ta không được để bị lừa ạ. 어쨌든 이 사단이라고 하는 자가 하와 첫 번째 여자를 속였어요. Nói chung là Satan này, tên là Satan này, ma quỷ này nó đã lừa dối người nữ tên là Eva. 그녀가 선악과를 먹도록 눈이 옆에서 đầu 부추겼습니다. Và sau đó nó cứ ở bên cạnh và kích động xúi giục để cho người nữ này ăn trái cây biết điều thiện và điều ác ạ. 결국 아담과 하와 두 사람은 하나님께서 먹지 말라고 하신 그 선악과를 먹었습니다. Và cuối cùng trái cây biết điều thiện và điều ác Đức Chúa Trời đã phán không được ăn đó thì hai người này đã ăn ạ. 하나님께 불신했죠. Đã bất tín với Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그리고 하나님의 사랑도 배반했습니다. Và cũng đã phản bội lại tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 선악과를 먹었던 아담에게 무슨 일이 생겼냐면요. Và chuyện gì đã xảy ra đối với Adam, người đã ăn trái cây biết điều thiện và điều ác đó ạ? 이제 자기가 벌거벗었다라는 걸 드디어 알게 된 거예요. 그 전에 몰랐거든요. Trước đó thì không biết rằng mình trần truồng, nhưng sau khi ăn trái cây biết điều thiện và điều ác thì đã biết được rằng mình trần truồng ạ. 죄를 알게 됐습니다. Tức là đã nhận biết ra tội lỗi ạ. 그래서 무화과나무 잎으로 치마를 만들어 입었어요. Vậy nên là đã lấy lá của cây vả quấn lại làm khố che thân ạ. 사람이 옷을 만든 것은 처음에는 추워서 만든 게 아니고요. 부끄러워서 만든 거예요. Việc mà nhân loại làm ra quần áo đầu tiên á, không phải là bởi vì lạnh nên làm ra quần áo để mặc cho chống lạnh đâu ạ, mà là bởi vì xấu hổ nên làm ra quần áo để che đi xấu hổ đó ạ. 자, 그런데 창세기 3장 10절 찾아보겠습니다. Chúng ta mở sách Sáng Thế Ký đoạn 3 câu 10. (9절) Đoạn 3 câu 10. Câu 9 ạ. 먼저 8절입니다. Câu 8 trước ạ. 그들이 날이 서늘할 때에 동산에 거니시는 여호와의 하나님의 음성을 듣고 아담과 그 아내가 여호와 하나님의 낯을 피하여 동산 나무 사이에 숨은지라. Khi nghe tiếng Giê-hô-va Đức Chúa Trời đi trong vườn lúc chiều mát, Adam và vợ ẩn mình giữa các lùm cây trong vườn để tránh mặt Giê-hô-va Đức Chúa Trời. 선악과를 먹기 전에는 하나님의 음성이 들렸을 때 분명히 하나님 앞으로 달려 나갔을 거예요. Có lẽ là trước khi mà ăn trái cây biết điều thiện và điều ác thì mỗi khi nghe thấy tiếng của Đức Chúa Trời thì đã ra ngay ạ. 자, 그런데 하나님을 이제 피하게 되었습니다. Nhưng giờ đây thì lại
ẩn náu đi ạ, ẩn đi ạ. 하나님께서 그런 아담을 부르시죠. Và Đức Trời thì đã kêu gọi Adam 9절에 trong câu 9 ạ. 여호와 하나님이 아담을 부르시며 그에게 이르시되 내가 어디 있느냐. Giê-hô-va Đức Chúa Trời kêu Adam và hỏi con ở đâu? 10절 같이 읽겠습니다. Câu 10 chúng ta cùng đọc ạ. Adam 가로되 thưa 내가 nghe tiếng Chúa 동산에서 trong vườn, 하나님의 con 소리를 sợ nên đi 듣고 trốn, vì 내가 con trần truồng. 벗었으므로 두려워하여 숨었나이다. 예, 아담은 두려워하고 있습니다. Adam thì đang sợ hãi ạ. 범죄의 결과입니다. Đây là cái hậu quả của việc phạm tội ạ. 이 두려움은 우리는 절대 상상할 수 없을 두려움일 거예요. Và nỗi sợ này là cái nỗi sợ mà có lẽ chúng ta không thể tưởng tượng được đâu ạ. 아담이 처음 느꼈던 두려움일 겁니다. Đây là cái nỗi sợ mà lần đầu tiên Adam cảm nhận được ạ. 야, 하나님의 사랑의 짝으로 만들어진 아담이 하나님을 두려워한다. Adam, một người đã được sáng tạo là đối tượng yêu thương của Đức Chúa Trời như vậy, nhưng mà lại đang sợ hãi Đức Chúa Trời. 다른 말로는 평강이 깨진 겁니다. Nói theo cách khác đó là sự bình an đã bị rạn nứt ạ. 범죄의 결과예요. Đấy là hậu quả của việc phạm tội ạ. 범죄하기 전까지는요, 하나님과 아담이 얼마나 친밀했는지 몰라요. Trước khi phạm tội như vậy thì Adam và Đức Chúa Trời đã thân thiết, thân mật với nhau biết bao. 하나님께서 만드신 동물들을 이렇게 아담에게 데려오셨습니다. Đức Chúa Trời đã dẫn các loài động vật mà Ngài đã sáng tạo ra đến cho Adam. 그러면 아담이 그 동물들에게 이름을 지어줬어요. Và sau đó Adam đã đặt tên cho chúng ạ. 넌 돼지, Mày là lợn, 넌 개, mày là chó, 넌 닭. mày là con gà. 네? 아담이 이름을 다 지어줬어요. Tức là Adam đã đặt hết tên cho những cái loài động vật ạ. 하나님께서 얼마나 또 기뻐하셨을까요? Vậy thì Đức Chúa Trời cũng cảm thấy vui mừng biết bao ạ. 그런데 범죄를 하니까요, Nhưng mà bởi vì Adam phạm tội ạ, 하나님이 두려워졌어요. nên bây giờ cảm thấy sợ Đức Chúa Trời ạ. 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng có thể như vậy ạ. 우리 그리스도인들이 하나님과 친밀한 사귐 가운데 있을 때는 기쁨이 있습니다. Khi các cơ đốc nhân chúng ta ở trong mối tương giao mật thiết với Đức Chúa Trời thì chúng ta có niềm vui ạ, 평강이 있습니다. có sự bình an ạ, 행복이 있습니다. có hạnh phúc ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 아담이 범죄 이후에 sau khi Adam phạm tội ạ, 그 하나님과의 친밀함이 깨져버린 거예요. thì cái mối tương giao mật thiết với Đức Chúa Trời đó đã bị rạn nứt ạ. 하나님이 두려운 존재가 된 겁니다. Đức Chúa Trời trở thành một chủ thể đáng sợ rồi ạ, 그러니까 하나님의 낯을 피하게 된 겁니다. và trở nên tránh mặt Đức Chúa Trời ạ. 뿐만 아니라 숨었습니다. Và không những thế, Adam còn ẩn náu đi ạ. 우리도 그렇지 않습니까? Và chẳng phải chúng ta cũng vậy hay sao? 우리가 하나님 앞에 죄를 짓게 되면 Khi mà chúng ta phạm tội trước mặt Đức Chúa Trời ạ, 평강이 깨지죠. thì sự bình an bị rạn nứt đúng không ạ? 하나님의 낯을 피하고 싶고 Và chúng ta cũng muốn tránh mặt Đức Chúa Trời ạ. 하나님과의 교제로 인한 그 사귐으로 인한 기쁨과 행복이 사라집니다. Và cái niềm vui và niềm hạnh phúc có được ở trong mối tương giao với Đức Chúa Trời đó sẽ bị biến mất đi ạ. 사람은 하나님의 짝으로 창조됐다라는 걸 꼭 기억하십시오. Chúng ta nhất định phải ghi nhớ rằng con người đã được sáng tạo ra là đối tượng, là một nửa yêu thương còn lại của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 사람이요, 하나님으로부터 창조가 되었는데 Vậy nên là con người được sáng tạo từ Đức Chúa Trời. 그 하나님과의 관계가 깨어져 버리면 Nhưng nếu như mối quan hệ giữa con người với Đức Chúa Trời lại bị rạn nứt ạ, 어떻게 평강이 있을 수 thì 있겠어요? làm sao mà có được sự bình an ạ? 마치 사랑했던 부부 사이가 관계가 악화되면요, Giống như việc là vợ chồng yêu thương nhau mà mối quan hệ đã bị trở nên xấu đi ạ. 다른 모든 것들이 다 좋을지라도 Thì cho dù tất cả những cái thứ khác có tốt đến đâu 마음이 불편하다니까요. thì tấm lòng vẫn cảm thấy không thoải mái ạ. 뿐만 아니라 범죄의 결과로 사람에게 죄성이라는 게 생겼습니다. Và không những thế, sau khi Adam phạm tội như vậy thì con người đã có nảy sinh ra cái bản tính tội lỗi ạ. 미움, Ghen ghét, 다툼, tranh cãi, 시기 질투. ghen tị, rồi ghét bỏ ạ. 예, 전도서 7장 끝절에 보면 하나님께서 우리 사람을 정직하게 지으셨다라고 말씀하셔요. Ở trong sách truyền đạo đoạn 7 ở phía cuối thì có nói rằng Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra con người chúng ta một cách ngay thẳng, chính trực ạ. 그런데 범죄 이후에 우리에게도 죄성이라는 게 들어온 겁니다. Nhưng mà sau khi phạm tội ạ, thì cái bản tính tội lỗi đã đi vào trong con người ạ. 그러니까 아담이 그 자기 아내 하와를 처음 보고 굉장히 기뻐했습니다. Ban đầu Adam khi nhìn thấy vợ của mình thì cảm thấy rất là thích ạ. 아, 이 사람 내 뼈 중에 뼈고 살 중에 살입니다. 너무 좋습니다. Ôi, người này chính là người được làm bởi xương tôi và thịt tôi. 근데 이제 이 선악과
먹는 죄를 짓고 Nhưng 나서는요. mà sau khi ăn trái cây biết điều thiện và điều ác, tức là sau khi phạm tội ấy, 아담이 하나님을 원망하고 여자를 원망한다니까요. thì Adam đã oán trách với Đức Chúa Trời và oán trách về người nữ kìa. 하나님께서 저에게 주신 그 여자가 이 선악과를 줘서 제가 먹게 됐습니다. Ôi Đức Chúa Trời ơi, cái người nữ mà Chúa đã sáng tạo ra và để bên con kia đã đưa cho con trái này và con đã ăn rồi. 아담이 자기 죄를 인정치 않습니다. Adam không có thừa nhận tội lỗi của mình ạ. 핑계를 댑니다. Đã đi lấy cớ ạ. 이유를 Mình ạ. 댑니다. Đi kiếm viện cớ, kiếm lý do như vậy. 그리고 아시는 것처럼 이 하와의 아들 가인이 또 그 동생 다른 아들 아벨을 죽입니다. Và giống như mọi người cũng biết á, thì con cái của Adam và Eva, tức là Cain, đã giết chết em của mình là Abel ạ. 범죄의 결과입니다. Đấy là kết quả, là hậu quả của việc phạm tội ạ. 우리 사람에게 이런 죄성이라는 게 들어와 버렸어요. Nên là cái bản tính tội lỗi nó đã đi vào trong loài người ạ. 뿐만 아니라 범죄의 결과로 이 땅이 저주를 받게 됐습니다. Và hậu quả của việc phạm tội nữa đó là sự nguyền rủa đã đến trên đất này. 여러분들은 지금 저주받은 땅을 보고 계시는 거예요. Bây giờ mọi người đang nhìn thấy cái trái đất đã bị nguyền rủa ạ. 여기 14절이요. Ở trong câu 14 ạ. 여호와 하나님이 뱀에게 이르시되 내가 이렇게 하였으니 내가 모든 육축과 들의 모든 짐승보다 더욱 저주를 받아 배로 다니고 종신토록 흙을 먹을지니라. Jehovah Đức Chúa Trời của trách con rắn, vì mày đã làm điều đó nên trong tất cả các loài gia súc và thú đồng chỉ có mày bị nguyền rủa, mày sẽ bò bằng bụng và ăn bụi đất trọn đời. 그러니까 모든 육축과 들의 모든 짐승들도 저주를 받은 건데 Tất cả các loài gia súc và thú đồng cũng bị nguyền rủa, 뱀은 저주를 더 받은 겁니다. nhưng mà con rắn thì bị nguyền rủa nặng 그러니까 hơn. 지금과 같은 모습으로 흉측하게 변했고요. Nó đã thay đổi thành cái hình ảnh nhìn thấy ghê tởm như cái hình ảnh hiện tại. 뱀은 이제 배로 다리 없이 배로 다니게 된 거예요. Con rắn thì bây giờ là phải bò bằng bị nguyền rủa, bị bò bằng bụng không được, chứ không phải là đi bằng chân ạ. 우리가 싫어하는 뭐 파리, 모기, 바퀴벌레 있잖아요. Có những cái con muỗi, con rán, con ruồi mà chúng ta không thích đấy ạ. 예. 그들도 원래 저주받은 겁니다. 하나님께서 그렇게 창조하신 건 아니에요. Chúng cũng đã bị nguyền rủa rồi, chứ ban đầu không phải Đức Chúa Trời sáng tạo ra chúng như vậy. 동물들의 기질이 바뀌어 버렸습니다. Và cái bản chất của các loài động vật cũng đã bị thay đổi. 서로 먹고 먹히는, 서로 죽이는 그런 관계가 돼 버린 거예요. Sẽ thành những cái quan hệ là chúng ăn giết lẫn nhau ạ. 기질이 변해 버렸어요. Bởi vì bản chất của chúng đã bị biến đổi ạ. 아담의 범죄 때문입니다. Bởi sự phạm tội của Adam ạ. 땅도 가시와 엉겅퀴를 내게 되었습니다. Và đất đai thì cũng sinh ra gai gốc ạ. 그러니까 사람이 이제 땅을 갈고 수고해서 얼굴에 땀을 흘려야 수확할 수 있게 된 거예요. 땅도 저주를 받았어요. Bởi vì đất đã bị nguyền rủa như vậy nên con người bây giờ phải cày cấy rồi trồng vào đất đó thì mới có thể kiếm được thứ mà ăn ạ. 17절입니다. Ở trong câu 17 ạ. 아담에게 이르시되 내가 내 아내의 말을 듣고 내가 너더러 먹지 말라 나무 실과를 먹었은즉 땅은 너로 인하여 저주를 받고 너는 종신토록 수고하여야 그 소산을 먹으리라. Ngài phán với Adam, vì con đã nghe theo lời vợ, ăn trái cây mà ta đã ra lệnh cấm ăn, nên đất đai sẽ vì con mà bị nguyền rủa, con phải khổ nhọc suốt đời mới có miếng ăn từ đất sinh ra. 네, 종신토록 수고해야 우리가 이제 식물을 먹을 수 있게 된 겁니다. Phải khổ nhọc suốt đời thì mới có được miếng ăn ạ. 그리고 여자에게는 아이를 낳을 때에 더 큰 고통이 주어졌습니다. Và đối với người nữ khi mà sinh con thì đã bị gia tăng thêm sự đau đớn khi sinh con ạ. 이게 다 범죄의 결과예요. Tất cả những cái này đều là hậu quả của việc phạm tội ạ. 여러분 자연재해도 범죄의 결과입니다. Thưa mọi người, cái thiên tai cũng là hậu quả của việc phạm tội đấy ạ. 어떤 분들이 저에게 물었습니다. 아니 왜 하나님께서 홍수를 일으키십니까? Rồi có ai đó thì hỏi thầy như thế này ạ. Tại sao Đức Chúa Trời lại làm ra lũ lụt như vậy? 예, 하나님께서 일으키시는 게 아니에요. Không phải là Đức Chúa Trời gây ra lũ lụt như thế ạ. 원래 하나님께서 우주 만물을 창조하실 때는요. Mà vốn dĩ ban đầu khi Đức Chúa Trời sáng tạo ra trời đất ạ. 아까 우리가 배웠던 것처럼 하늘 위에 물층이 있었습니다. Giống như lúc nãy chúng ta đã học ạ, thì ở trên trời thì có vòm nước ạ. 그러니까 물층이 지구를 둘러싸고 있으니까요. Và bởi vì vòm nước đã bao phủ cả trái đất như thế này. 그 물층 안에 있는 지구는 어디든지 온도가 일정했던 Thế nên 거예요. là trái đất ở bên trong vòm nước đó thì dù ở bất cứ đâu thì nhiệt độ cũng giống nhau ạ. 그리고 지면에서는 안개만 올라왔습니다. Và ở trên mặt đất ạ, thì chỉ có hơi nước, sương, có hơi nước là sương bay lên thôi ạ. 우리 가끔 화단에 보면 밑에서 이렇게 물 칙칙칙칙 나오는 그 스프링클러 아시죠?
ở những cái chậu cây hay là vườn hoa thì người ta có lắp đặt sẵn cái vòi để phun tưới nước ấy ạ. 예, 하나님께서 지면에서 안개가 나오게 하셨을 때는 아마 그것보다 물방울도 훨씬 미세했을 거고 훨씬 멀리 그리고 충분히 주어졌을 겁니다. Nên là cũng tương tự như vậy thì cái việc mà Đức Chúa Trời đã ban cho hơi nước và sương bay lên ở trên mặt đất như thế vậy, nó thì cái mà Chúa đã làm ra đó thì nó còn nhỏ hơn rất nhiều và tưới rộng hơn rất nhiều so với cái vòi nước ở vườn hoa. 예, 그런데 아담의 10대손 노아 때에 사람들의 범죄로 인해서 그 위에 있는 물층이 다 쏟아져 내려왔어요. Nhưng mà đến thời đại của Noe là đời thứ 10 của Adam như vậy, do con người phạm tội nên là Đức Chúa Trời đã phán xét và vòm nước ở trên bầu trời đã đổ hết xuống dưới trái đất. 그러니까 물층이 있을 때는 지구 어디든지 온도가 동일했는데요. Khi mà còn có vòm nước ở trên trời thì trên trái đất dù ở bất cứ đâu thì nhiệt độ cũng giống nhau ạ. 물층이 사라지니까요. Nhưng mà bởi vì vòm nước đã bị biến mất ạ, 태양과 가까운 적도 지방은 더워지고요. nên là cái vùng xích đạo ở gần với cả mặt trời ạ thì trở nên nóng ạ. 태양과 거리가 상대적으로 먼 극지방은 추워집니다. Rồi những cái vùng ở vùng hai cực ạ, thì cách xa mặt trời đó thì lại lạnh ạ. 그러니까 온도 차이로 인해서 기압 차이가 생기는 거고 Bởi vì có cái sự chênh lệch nhiệt độ nên là cũng chênh lệch về áp suất ạ. 바람이라는 것도 생기게 된 Và 거예요. cũng xuất hiện gió ạ. 그 저기압, 열대성 저기압을 타고 홍수가 올라오잖아요. Và lũ lụt xảy ra là bởi vì áp suất thấp nên là nó đã xảy ra, lũ đã xảy ra như vậy. 네, 홍수도 엄밀히 따지면 죄의 결과입니다. Và về cái trận lũ lụt xảy ra cũng có thể xét ra đó là hậu quả của việc phạm tội đấy. 그리고 범죄의 결과로 죽음이라는 게 들어왔습니다. Và bởi cái việc phạm tội như vậy mà hậu quả dẫn đến là cái chết đã đi vào loài người. 19절 Ở trong câu 19 ạ. 내가 얼굴에 땀이 흘러야 식물을 먹고 필경은 흙으로 돌아가리니 그 속에서 내가 취함을 입었음이라. Con phải làm đổ mồ hôi trán mới có miếng ăn, cho đến ngày con trở về đất, là nơi con từ đó mà ra. 너는 흙이니 흙으로 돌아갈 것이니라 하시니라. Vì con là cát bụi, con sẽ trở về với cát bụi. 예, 죄의 결과는 사망입니다. Hậu quả của việc phạm tội là cái chết ạ. 죄로 인해서 죽음이란 게 또 오게 되었습니다. Bởi tội lỗi mà cái chết đã đến với loài người. 그리고 이제 에덴 동산에서 아담과 하와 두 사람은요 쫓겨났어요. Và Đức Chúa Trời đã đuổi Adam và Eva ra khỏi vườn Eden ạ. 우리에게 보여주신 거예요. Và Ngài cho chúng ta thấy điều đó. 아담과 하와가 범죄하기 전에는 에덴 동산에서 하나님과 함께 살았습니다. Trước khi Adam và Eva phạm tội thì họ đã được sống cùng với Đức Chúa Trời ở trong vườn Eden ạ. 죄를 짓고 나서는 Nhưng mà 쫓겨났어요. sau khi phạm tội thì họ đã bị Chúa đuổi ra khỏi đó ạ. 예, 죄가 있는 상태에서는 거룩하신 하나님과 함께 거할 수가 없습니다. Ở trong trạng thái đang có tội lỗi như vậy thì sẽ không thể nào mà ở cùng được với Đức Chúa Trời là đấng thánh khiết ạ. 죄가 있는 사람은 하나님께 계신 거룩한 천국에 갈 수 없습니다. Người nào có tội lỗi thì không thể nào đi lên thiên đàng, là nơi thánh khiết mà Đức Chúa Trời đang ngự trị ạ. 그걸 우리가 이해하기 쉽게 보여주신 거예요. Và thông qua cái việc đó Đức Chúa Trời đã cho chúng ta có thể nhìn thấy được để dễ hiểu hơn ạ. 자, 그런데 사람은 죄를 지었지만 Tuy nhiên mặc dù con người đã phạm tội, 하나님은 여전히 사람을 사랑하시거든요. nhưng Đức Chúa Trời vẫn yêu thương con người ạ. 그래서 이 죄로 인한 모든 저주를 하나님께서 풀어주길 원하셨고 또 계획도 세우셨습니다. Vậy nên Đức Chúa Trời Ngài muốn giải quyết cho cái tội lỗi này của con người và Ngài đã lên kế hoạch ạ. 예, 예수 그리스도라고 하는 분을 통해서요. Thông qua một đấng gọi là đấng Christ Jesus, 죄로 인한 모든 저주를 다 이제 푸시는 것을 하나님이 미리 계획하고 계셨어요. mà Ngài sẽ giải quyết hết mọi tội lỗi cho loài người. Đức Chúa Trời đã lên sẵn kế hoạch đó ạ. 여기 창세기 3장 15절입니다. Sang thế ký đoạn 3. Câu bao nhiêu? 15절이요. Câu 15 ạ. 내가 너로 여자와 원수가 되게 하고 너의 후손도 여자의 후손과 원수가 되게 하리니 여자의 후손은 내 머리를 상하게 할 것이요 너는 그의 발꿈치를 상하게 할 것이니라 하시고 Ta sẽ làm cho mày và người nữ, dòng dõi mày và dòng dõi người nữ thù nghịch nhau. Người sẽ giày đạp đầu mày, còn mày sẽ cắn gót chân người. 여기 여자의 후손이 나옵니다. Ở đây có xuất hiện dòng dõi người nữ ạ. 예, 이분은 예수님입니다. Dòng dõi người nữ này chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 내 머리 사단의 머리를 상하게 할 것이다.
người sẽ giày đạp đầu mày ở đây là Satan ạ. 사단의 계획도 사단의 목적도 무력화시키실 것을 말씀해 주신 거예요. Tức là ngài khiến cho kế hoạch và mục đích của ma quỷ bị vô hiệu hóa. bị phá vỡ 이 여자의 후손을 통해서요. thông qua dòng dõi của người nữ này. 그러니까 이 역사를 보면요. Thế là thông qua cái lịch sử này, 하나님께서는 일해 오셨는데 일을 해 오셨는데 지금도 일하고 계시는데요. Đức Chúa Trời thì ngài đã luôn làm công tác của ngài cho đến tận bây giờ ạ. 예, 우리 사람이 죄 문제를 해결하고 다시 하나님께 돌아올 수 있도록 일을 하십니다. Và ngài làm việc đó là cứu rỗi, xóa bỏ tội lỗi cho con người chúng ta, để cho con người chúng ta cũng có thể đến lại với Đức Chúa Trời. 마귀는요. Nhưng ma quỷ thì sao ạ? 예, 이 여자의 후손이 오지 못하도록 Nó muốn khiến cho Đức Chúa Giêsu không thể đến được từ dòng dõi người nữ này. 예, 끊임없이 노력했습니다. 하나님의 일을 방해했습니다. Nó liên tục cản trở Đức Chúa Trời, không ngớt ạ. 예를 들면 Ví dụ ạ, 하나님께서는 이 여자의 후손 예수님께서 이스라엘의 조상 아브라함의 후손으로 오신다라고 말씀하셨어요. Đức Chúa Trời thì có nói rằng dòng dõi người nữ này, tức là Đức Chúa Giêsu sẽ đến từ dòng dõi của 아브라함, 아브라함. 이스라엘의 조상. tổ tiên của Israel này. 마귀가 그걸 아니까요. Nhưng bởi vì ma quỷ biết điều đó ạ. 그 이스라엘 백성들이 이집트에서 400년간 노예 생활할 때요. Đây là lúc mà dân chúng Israel sống cái đời sống làm nô lệ ở trong Ai Cập trong 400 năm ạ. 그 이집트 애굽왕을 통해서 Thì nó đã tính thông qua vua của Ai Cập 산의 남자아이가 태어나면 다 죽이려고 했던 겁니다. để giết chết tất cả đứa trẻ nam của người Israel khi sinh ra ở đó ạ. 물론 하나님을 경외하는 두 산파를 통해서 그런 일이 일어나지 않았죠. Hiển nhiên thì nhờ sự giúp đỡ của Đức Trời mà thông qua hai bà đỡ kính sợ Đức Trời thì việc đó đã không xảy ra. 그러니까 이스라엘 그 아이들을 죽이려는 그 배후에 사단이 있었던 거예요. Tức là phía sau cái việc mà muốn giết chết những cái đứa trẻ nam của người Israel ở tại Ai Cập đó 이 여자의 đã 후손 có 예수님께서 오시지 못하도록요. ma quỷ đứng đằng sau đấy ạ, để khiến cho Đức Chúa Giêsu là dòng dõi người nữ này không đến được ạ. 그리고 또 아달랴라고 하는 여인이 있었습니다. Và có một người nữ tên là Athali ạ. 이 아달랴는 북이스라엘 아하방의 딸이었는데요. Athali là con gái của vua Ahab, vua của Bắc Israel ạ. 이 여자가 여호람이라는 남유대 왕과 결혼을 합니다. Và người nữ Athali này đã kết hôn với cả Joram, vua Nam Juda. 그런데 좀 생각을 해볼 것은요. 아하방은 우상을 섬기는 왕이었어요. Tuy nhiên ạ, có một điều chúng ta cần phải suy nghĩ ở đây là Ahab thì đã thờ thần tượng ạ. 그리고 그 여호람이라는 사람의 아버지는 여호사밧인데 하나님을 잘 섬기는 왕이었습니다. Còn cha của Joram là vua Josaphat, là một người thờ phượng Đức Chúa Trời tốt ạ. 근데 왜 여호사밧이라고 하는 사람이 그 우상을 섬기는 집안의 딸을 자기 며느리로 데려온 걸까요? Như vậy thì tại sao vua Josaphat này lại đi lấy cho con của mình một người con dâu từ một cái gia đình thờ thần tượng như vậy ạ? 아, 자기 아들을 Lại cho con trai của mình lấy cái người con của cái gia đình đó ạ? 귀한 아들을요. Một đứa con trai quý giá như vậy. 왜냐하면 그 아버지 여호사밧이 아합이랑 사람과 친하게 지냈어요. Bởi vì người cha là Josaphat này đã thân thiết với cả vua Ahab ạ. 하나님을 잘 섬기는 왕이었지만 Mặc dù Josaphat là một vị vua thờ phượng Đức Chúa Trời tốt ạ, 친구를 잘못 사귀었어요. nhưng mà đã kết lầm bạn ạ. 여러분 우리는 가까이 있는 사람에게 영향을 주고받습니다. Thưa mọi người, chúng ta thì chịu ảnh hưởng và gây ảnh hưởng với những cái người gần gũi với chúng ta. 그래서 지혜로운 자와 동행하면 지혜를 얻고 Thế nên là ai giao tiếp với người khôn ngoan sẽ trở nên khôn ngoan ạ. 미련한 자와 사귀면 해를 받느니라. Nhưng mà kẻ làm bạn với bọn ngu dại sẽ bị tàn hại ạ. 지혜를 얻지 못하는 건 당연하고 미련한 자와 사귀면요 해를 받는다고 하셨습니다. Hiển nhiên là sẽ không đón nhận được sự khôn ngoan rồi, mà trong sách Kinh Thánh còn nói rằng làm bạn với bọn ngu dại thì sẽ còn bị tàn hại cơ ạ. 근데 이 아달랴라고 했던 그 여자가요, 아합의 그 딸이 Nhưng mà con gái của Ahab là Athali này, 자기 아들이 죽으니까요 khi thấy con trai mình đã chết ạ, 다른 자식들 다 죽이려고 그랬어요. thì tính giết chết hết các con khác ạ. 왜냐하면 이 여자의 bởi vì 후손이 sao? 그 남유다 다윗 왕의 후손으로 오시거든요. Bởi vì dòng dõi của người nữ này sẽ đến từ dòng dõi của Nam Juda. 그러니까 이
마귀는 아달랴라고 하는 사람을 통해서 Vậy nên là ma quỷ nó đã thông qua Athali 또 이 여자의 후손이 오지 못하도록 방해를 했던 để 겁니다. cản trở, khiến cho Đức Chúa Giêsu sẽ không thể đến được từ dòng dõi người nữ. Khiến cho dòng dõi người nữ sẽ không đến được nữa. 근데 그렇게 안 되죠. Nhưng mà không có được, đúng không ạ? 그 중에 한 아들이 살아남았고 Trong số các con đó vẫn còn lại một người con trai, 예, 다시 유다의 왕이 됩니다. và người con trai đó lại trở lại thành vua của Nam Juda. 자, 이 여자의 후손 예수님께서 드디어 이스라엘 땅에 오셨습니다. Và dòng dõi của người nữ này cuối cùng cũng đã đến từ Israel ạ, trên đất Israel ạ. 예, 처녀 이 마리아의 태를 빌려서 예수님이 이 땅에 오신 거예요. Đức Chúa Giêsu đã mượn bụng của một trinh nữ tên là Mary và đến trên đất này ạ. 네, 그때도 Và lúc đó ạ, 이스라엘 헤롯 왕이란 자가요. có Herod là vua của Israel. 네. 그 동방에서 온 박사들의 말을 듣고 Sau khi nghe lời của các nhà bác học nhà thông thái phương Đông ạ, Đông phương, 이 동방에서 온 박사들이 아니 유대 내 왕을 찾으러 왔습니다. 어디 계십니까? 물어봤거든요. bởi vì các nhà thông thái Đông phương đã đến và hỏi vua là vua của Israel đã đến rồi, vậy thì vua ấy đang ở đâu? 그러니까 그들은 이 별자리 같은 걸 보면서 정말 예수님이 오기를 기다렸던 사람들이었는데 Bởi vì các nhà thông thái này là những cái người mà họ quan sát những cái vì sao và thực sự trông mong Đấng Christ sẽ đến. 그래서 별을 따라서 실제로 이스라엘까지 왔거든요. Vậy nên là trên thực tế là họ đã đi theo các vì sao đó mà đến tận Israel. 아, 그분이 어디 계십니까? 이렇게 물어봤더니 동방 박사들이 Và các nhà thông thái phương Đông đó thì có hỏi rằng vua của các người được sinh ra ở đâu. 헤롯 왕이 그 말을 듣고요. Khi mà nghe lời đó thì vua Herod ạ, 예, 2살 아래에 있는 아이들은 다 죽입니다. ra 예수님이 계실 만한 그 곳에 베들레헴에. ra cái lệnh là hãy giết chết hết những cái đứa trẻ nam là từ 2 tuổi trở xuống á, chủ yếu ở cái vùng Bethlehem nơi mà Đức Chúa Giêsu sinh ra. 예, 그 헤롯의 배후에도 사단이 역사했던 거예요. Tức là phía sau của vua Herod đó cũng đã có Satan đang đứng để làm việc ạ. 그리고 결정적으로는 Và cuối cùng ạ, 유대 종교가들 바리새인들을 그 배후에 사단이 또 일했습니다. Satan cũng làm việc ở sau lưng của những nhà tôn giáo Do Thái và những nhà lãnh đạo Do Thái ạ. 예수님께서 그들에게 말씀하셨습니다. 이 뱀들아, 독사의 새끼들아. Và Đức Chúa Giêsu thì có phán với họ rằng hỡi loài rắn độc, dòng dõi rắn độc kia. 너무 회개를 안 하니까요. Tại vì họ không có 회개. họ không có ăn năn ạ. 아니, 너무 자기의 이 의를 내려놓지 않으니까요. Và bởi vì họ không có 의. bởi vì họ quá bày tỏ ra cái công chính của mình không có hối lỗi về cái sự. 예수님께서 그들의 마음을 찌르는 말씀을 하신 거예요. Vậy nên Đức Chúa Giêsu đã nói ra những cái lời khiến cho lương tâm họ day dứt ạ. 예, 예수님은 그들도 구원받기 원하셨거든요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu cũng mong muốn họ cũng nhận được sự cứu rỗi ạ. 근데 그들은 듣기 싫어했습니다. Nhưng họ không thích nghe ạ. 결국 Và cuối cùng ạ, 빌라도의 손을 빌어서 예수님을 십자가에 못 박았습니다. họ đã mượn tay của tổng đốc Phi-lát và đóng đinh Đức Chúa Giêsu trên thập tự giá. 사단은 이겼다라고 생각을 했겠죠. Chắc là Satan thì nghĩ rằng nó đã thắng. 내가 이겼다. Ta đã thắng rồi. 여자의 후손 끝났다. Dòng dõi người nữ đã kết thúc. 예. 엄청난 일이 일어났어요. 근데 Tuy nhiên một cái việc lớn lao đã xảy ra. 예. 예수님은 그 죽음을 통해서 Đức Chúa Giêsu đã thông qua cái chết của mình 이 땅에 죄로 인해 내려진 그 모든 저주를 다 푸신 겁니다. và giải tỏa hết tất cả mọi cái nguyền rủa đã giáng xuống trên đất này bởi việc phạm tội. 죽음으로 그 저주를 푸신 거예요. Tức là Chúa đã thông qua cái chết của Ngài để giải quyết hết cái sự nguyền rủa đó. 그리고 부활하셨어요. Và sau đó Ngài đã phục sinh ạ. 그리고 이제 누구든지 그 예수님을 믿고 하신 일을 믿고 그 보혈을 믿고 돌아오면 이제 천국 갈 수 있는 길이 열렸습니다. Và giờ đây thì con đường để bất cứ ai chỉ cần nghe rồi tin nhận rằng nghe được tin lành và tin nhận rằng huyết của Chúa đã tẩy sạch tội lỗi của mình, như vậy thì có thể lên được thiên đàng ạ. 그러니까 뱀들, 독사의 새끼들과 같은 유대 종교가들이 예수님의 발꿈치의 못을 받게 했지만 발꿈치를 상하게 했지만 Mặc dù ma quỷ ạ, 네, 마귀와 마귀 후손들 mặc dù ma quỷ và dòng dõi của ma quỷ thì đã nắm lấy cái gót chân của
dòng dõi người nữ. Thế nhưng 십자가에 trên thập tự giá, 예, 근데 예수님께서는 그 십자가로 그 마귀의 머리통을 아주 박살내 버리셨습니다. mà trên thập tự giá thì Đức Chúa Giêsu đã giày đạp đầu của ma quỷ đó. 여러분 근데요. 그 예수님이 십자가 고통을 받으시기까지 Nhưng mà thưa mọi người ơi, cho đến khi mà Đức Chúa Giêsu chịu đau đớn thống khổ ở trên thập tự giá như vậy, 얼마나 많은 고통과 수치를 당하신지 아십니까? thì Chúa đã chịu nhiều biết bao nhiêu sự đau đớn và sỉ nhục không ạ? 예수님 그분은 하나님의 아들입니다. Đức Chúa Giêsu đó chính là con trai của Đức Chúa Trời. 하나님의 독생자입니다. Ngài là con một của Đức Chúa Trời 우주 만물을 창조하신 분입니다. và là đấng đã sáng tạo ra muôn vật trong vũ trụ ạ. 두려워할 게 전혀 없으신 분이세요. Ngài là đấng không có gì phải sợ ạ. 근데 십자가를 앞두고 두려워하셨어요. Khi đứng trước thập tự giá thì Ngài đã cảm thấy sợ ạ. 왜냐하면 십자가의 고통이 얼마나 아픈 것인지 아시거든요. Bởi vì Chúa biết được rằng cái sự đau đớn thống khổ ở trên thập tự giá là lớn biết bao ạ. 간절하게 눈물을 흘리시며 3번이나 기도하셨습니다. Nên là Ngài đã cầu nguyện khao khát những 3 lần, vừa rơi nước mắt vừa cầu nguyện ạ. 아버지, 이 십자가의 고난의 잔을 제게서 지나가게 해주십시오. Lạy Cha, nếu có thể được xin cho chén của thập tự giá này lìa khỏi con. 두려우시다라는 거죠. Điều đó có nghĩa là Ngài sợ đúng không ạ? 그런데 기도를 더 하셨습니다. Tuy nhiên Ngài đã cầu nguyện thêm ạ. 그래도 제 뜻대로 하지 마시고 아버지 뜻대로 하십소서. Dù vậy, 하세요. không theo ý con mà hãy làm theo ý Cha. 그리고 예수님께서 고통과 저주를 받으셨습니다. Và sau đó thì Đức Chúa Giêsu đã chịu đau đớn và thống khổ đó. 머리에는 가시 면류관을 쓰셨습니다. Đầu Ngài bị đội mão bằng gai. 가시는 저주의 상징입니다. Gai là tượng trưng cho sự nguyền rủa. 아담이 범죄하고 땅에서 가시가 나왔습니다. Bởi vì sau khi Adam phạm tội như vậy nên là đất đai đã nảy sinh gai gốc ạ. 그 죄를 뒤집어 쓰신 거예요. 저주를 뒤집어 쓰신 겁니다. Nên là họ đã nên là Đức Chúa Giêsu đã đội cái mão gai như vậy để có thể đảo ngược lại cái sự nguyền rủa này. 사람들이 예수님 욕하고요. Con người thì chửi rủa Đức Chúa Giêsu ạ, 얼굴에 침을 뱉고요. nhổ nước bọt vào mặt Đức Chúa Giêsu, 채찍으로는 때렸습니다. rồi dùng roi để đánh Đức Chúa Giêsu ạ. 여러분, 예수님은 그런 취급을 받으실 분이 아니세요. Thưa mọi người, Đức Chúa Giêsu không phải là đối tượng bị để phải bị cư xử như thế ạ. 만왕의 왕이셔요. Mà Ngài là vua trên muôn vua ạ. 근데 그분이 그렇게 당하신 이유는요. Nhưng lý do mà đấng ấy đã phải chịu như vậy là gì ạ? 죄로 인한 저주를 풀려고 그렇게 하신 거예요. Để Ngài có thể giải quyết được tội lỗi và sự nguyền rủa cho ạ. 우리의 죄값을 대신 치러 주시려고. Để có thể trả giá cho cái tội lỗi của chúng ta. 그렇지 않으면 우리가 영원한 저주를 받아야 되거든요. Bởi vì nếu không vậy ạ thì chúng ta phải chịu cái hình phạt đời đời ạ. 원래 내가 죽어야 하는데요. Đáng ra là mình phải chết ạ. 우리가 죽어야 되는데 Đáng ra là chúng ta phải chết ạ. 죄 때문에 Nhưng bởi tội lỗi ạ, 예수님께서 친히 우리 대신 십자가에 못 박히셨습니다. thì Chúa Giêsu đã đích thân bị đóng đinh ở trên thập tự giá. 가장 천한 우리를 위해서 최고의 사랑을 베풀어 주신 거예요. Ngài đã ban cái tình yêu thương tối cao nhất cho những người thấp hèn nhất ạ. 우리는 최악의 죄인인데요. Chúng ta là những cái tội nhân gian ác nhất ạ. 그런 우리에게 최고의 사랑을 보여주셨어요. Nhưng mà Ngài đã ban cho chúng ta, tuôn đổ cho chúng ta tình yêu thương tối cao nhất ạ. 십자가에서. Trên thập tự giá. 그분이 예수 그리스도입니다. Và đấng đó chính là đấng Christ Giêsu ạ. 그 이사야 53장 한번 Chúng ta 보겠습니다. mở sách Ê-sai 이 이사야 đoạn 53장은 53. 여자의 후손이라고 하는 예수님에 대한 예언의 말씀이에요. Ê-sai đoạn 53 là những lời tiên tri về dòng dõi người nữ sẽ đến ạ. (10절에) Câu 10. 여기 여호와께서 구로 상함을 받게 하시기를 원하사. Đức Giê-hô-va vui lòng để người bị tổn thương ạ. 여러분, 여기서 그는 예수님입니다. Người ở đây là Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님은 하나님의 독생자입니다. Đức Chúa Giêsu là con một của Đức Chúa Trời ạ. 근데 하나님께서 예수님이 상함을 받게 하시기를 원하셨습니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời lại vui lòng để cho Đức Chúa Giêsu bị tổn thương ạ. 이 자녀를 가진 부모님들 한번 생각을 해보셔요. Những ông bố bà mẹ đã có con cái thì hãy thử nghĩ mà xem ạ. 내 아들이 상함 받기를 원하십니까? 잘 되길 원하시죠? Chúng ta có muốn con mình bị tổn thương hay không, hay là chúng ta muốn con mình được trở nên tốt ạ? 내 자녀가 사랑받고 사람들에게. Chúng ta muốn con cái của mình được người khác yêu thương đúng không ạ? 그걸 원하시는데
Bố mẹ thì muốn như vậy ạ. 하나님께서는 예수님이 상함받게 하시기를 원하셨습니다. Mà ở đây Đức Chúa Trời lại nói rằng Ngài vui lòng để người bị tổn thương ạ. 그래야 우리 죄가 용서가 되거든요. 씻기거든요. 합법적으로. Phải như vậy ạ. Thì tội lỗi của chúng ta mới được rửa sạch một cách hợp pháp ạ. 그 하나님의 마음을 생각해 보세요. Chúng ta hãy thử nghĩ đến tấm lòng của Đức Chúa Trời đi ạ. 5절 같이 읽겠습니다. Câu 5 ạ, chúng ta cùng đọc ạ. Nhưng 그가 người đã vì 찔림은 tội lỗi 우리의 của chúng 허물을 ta mà bị 인하며 vết, 그가 vì giá ná 상함은 của chúng 우리의 ta mà bị 죄악을 thương. 인합니다. Bởi sự trừng 그가 phạt người chịu, 징계를 chúng 받음으로 ta được 우리가 bình an. 평화를 누리고 Bởi lần roi người 그가 mang, 채찍에 chúng ta được 맞음으로 lành bệnh. 우리가 나음을 입었도다. 예, 여기서 그는 예수님이십니다. Người ở đây là Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님의 손과 발이 못에 찔리셨고요. Chân và tay của Đức Chúa Giêsu đã bị đóng đinh ạ. 옆구리는 창에 찔리셨습니다. Và giáo thì đã đâm vào sườn của Ngài ạ. 그분의 허물 때문이 아니라 우리의 허물 때문이에요. Không phải là bởi sự gian ác của Ngài mà là bởi chính cái vi phạm và sự gian ác của 우리 chúng 죄 ta. 때문에요. Bởi vì chính tội lỗi của chúng ta. 죄의 삭은 사망이기 때문에 Bởi vì tiền công của tội lỗi là sự chết ạ. 죄의 값은 반드시 치러져야 되기 Nên là 때문에요. nếu như mà có tội thì nhất định phải trả giá cho tội lỗi ạ. 예수님의 보혈과 죽음으로 우리 모든 죄를 합법적으로 해결해 주신 거예요. Vậy nên Đức Chúa Giêsu đã dùng chính cái chết và huyết của Ngài để trả giá cho và tẩy sạch hết mọi tội lỗi của chúng ta một cách hợp pháp ạ. 죄는 우리가 졌는데요. Tội lỗi là chúng ta phạm ạ. 그 죄에 대한 책임을 하나님께서 져주셨습니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời lại gánh lấy cái và chịu trách nhiệm và gánh lấy cho cái việc trả giá cho tội lỗi đó ạ. 예수님을 통해서요. Thông qua Đức Chúa Giêsu ạ. 그러면 왜 하나님께서 그냥 말씀으로 죄를 용서해 주지 않으셨을까요? Nếu vậy thì tại sao Đức Chúa Trời không chỉ không có nói tha thứ tội lỗi bằng mỗi lời nói không ạ? 말씀으로 우주 만물을 창조하신 하나님께서 Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo ra muôn vật trong vũ trụ bằng lời của Ngài như vậy. 아니, 말씀으로 내가 너희 죄 용서할게라고 하실 수도 Vậy 있는데 thì Ngài cũng có thể nói rằng ta tha thứ tội lỗi cho con bằng lời nói được mà, đúng không ạ? 근데 그게 안 됩니다. Nhưng mà không được như vậy ạ. 죄는 말로만 용서되는 게 아니에요. Bởi vì tội lỗi không phải là được tha bằng lời không ạ, 반드시 대가를 치러야 mà 합니다. nhất định phải trả giá. 그게 수치와 고통과 저주, 죽음입니다. Và cái giá phải trả cho tội lỗi đó chính là cái sự sỉ nhục, đau khổ và nguyền rủa. 바로 피입니다. Đó chính là huyết của Chúa. 죽음입니다. 생명입니다. Đó chính là sinh mạng và là cái chết ạ. 히브리서 1장 Sách Hebrew đoạn 1 ạ. 삼절 Đoạn 1 câu 3. 히브리서 1장 3절 같이 읽겠습니다. Hebrew đoạn 1 câu 3 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 이는 Con là ánh 하나님의 sáng rực rỡ 영광의 của vinh 광채시요 quang Đức Chúa Trời 그 본체 và là hình ảnh trung thực 형상이시라 của bản thể Ngài. 그의 Con 능력의 dùng lời quyền 말씀으로 năng của Ngài 만물을 mà nâng đỡ muôn 붙드시며 vật. Sau khi 죄를 tẩy sạch tội 정결케 lỗi, 하는 Ngài ngồi 일을 bên phải 하시고 đấng tôn nghiêm ở 높은 trên 곳에 trời. 계신 위엄의 우편에 앉으셨느니라. 이는 예수님이십니다. Con ở đây là Đức Chúa Giêsu ạ. 예, 예수님은 하나님이셔요. 하나님 영광의 광채시요 그 본체의 형상이시라. Đức Chúa Giêsu là ánh sáng rực rỡ của vinh quang Đức Chúa Trời và là hình ảnh trung thực của bản thể Ngài. 능력의 말씀으로 이 우주 만물을 창조하시고 보존하고 계시는데요. Ngài đã dùng lời quyền năng mà sáng tạo ra muôn vật và hiện nay cũng đang nâng đỡ muôn vật đó bằng lời của Ngài. 죄를 정결케 하는 일은 말로만 되는 게 아니에요. Tuy nhiên cái việc tẩy sạch tội lỗi thì không thể nào mà thực hiện bằng lời nói được ạ. 이건 일을 해야 돼요. 대가를 치러야 돼요. Mà việc này thì cần phải làm việc, tức là phải trả giá. 예, 그래서 예수님이 오셨습니다. Vậy nên Đức Chúa Giêsu mới đã đến ạ. 아담과 하와가 에덴 동산에서 범죄하고 이제 쫓겨나기 전에 하나님께서 그들에게 가죽 옷을 입혀 주셨어요. Trước khi đuổi Adam và Eva ra khỏi vườn Eden sau khi phạm tội như vậy thì Đức Chúa Trời đã mặc lấy áo da thú cho họ. 예, 그 가죽 옷도 예수님의 모형입니다. Và áo da thú đó cũng là hình bóng của Đức Chúa Giêsu ạ. 죄 때문에 부끄러워하고 있던 그들에게 하나님이 가죽 옷을 입혀 주셨는데 Đức Chúa Trời đã mặc lấy áo da thú cho họ là những người đang cảm thấy xấu hổ bởi tội lỗi đó. 예, 가죽 옷을 만들려면 동물이 죽어야 합니다. 피 흘려서. Để làm ra được áo da thú thì phải giết động vật ạ, và con động vật đó phải đổ máu ra. 그와 같이 예수님께서 피 흘려 죽으심으로 우리에게 구원의 옷, 의의 겉옷을 입혀 주실 걸 보여 주신 거예요. Và thông qua điều đó Đức Chúa Trời cho chúng ta thấy được rằng là
Đức Chúa Giêsu Ngài cũng sẽ đổ huyết như vậy để có thể mặc lấy cho chúng ta áo của sự cứu rỗi, áo cầm chính ạ. 예수님의 죽음으로 우리에게 구원의 옷을 입혀주셨고 예수님의 부활로 우리에게 의의 겉옷을 입혀주신 겁니다. Bởi cái chết của Đức Chúa Giêsu mà Chúa đã cứu rỗi chúng ta, và thông qua sự phục sinh của Ngài thì Chúa đã mặc cho chúng ta áo của sự công chính ạ. 그리고 아담과 하와가 범죄 이후에 Và sau khi Adam và Eva phạm tội ạ, 하나님께서 생명나무로 가는 길을 이렇게 막으셨습니다. thì Đức Chúa Trời đã ngăn chặn lại cái con đường đi đến với cây sự sống ạ. 천사들을 두시고 Ngài đặt để các thiên sứ canh gác ở đó. 두루 도는 그 불검, 불칼을 이렇게 돌게 하셔서 생명나무로 가는 그 길을 막으셨습니다. Rồi làm một cái vòng gươm lửa, một vòng tròn xung quanh đó, cứ chạy xung quanh như vậy để chặn lại cái lối đến với cái cây sự sống ấy. 근데 예수님께서 십자가에 못 박혀 죽으심으로요. Nhưng mà qua việc Đức Chúa Giêsu đã chết ở trên thập tự giá, 그 불칼을 맞으심으로 qua việc mà Chúa đã bị đâm bởi cái gươm lửa đó, 다시 생명나무로 가는 그 길이 thì 열린 거예요. cái con đường để đi đến với cây sự sống đã được mở ra lại. 내가 곧 길이요 진리요 생명이니. Ta chính là đường đi, chân lý và sự sống ạ. 이제 이 예수님의 복음을 듣고 믿으면 누구든지 천국으로 갈 수 있는 길이 열렸습니다. Bây giờ bất cứ ai chỉ cần nghe tin lành, tin nhận tin lành và đón nhận như vậy thì đều có thể đi lên được thiên đàng. Con đường đó đã được mở ra. 예수님께서 십자가 달리셔 돌아가실 때요. 성전 휘장이 위에서부터 아래로 찢어졌어요. Lúc mà Đức Chúa Giêsu chết ở trên thập tự giá thì cái bức màn ở trong nơi chí thánh trong đền thờ đã bị xé toạc ra từ trên xuống dưới ạ. 성전은 하나님께 제사를 드리는 곳인데요. Đền thờ là nơi để dâng tế lễ cho Đức Chúa Trời ạ. 이 휘장이라고 하는 것은 지성소와 성소를 이렇게 막는 커튼 같은 겁니다. Và cái bức màn ở trong đền thờ nó giống như là cái rèm để che ngăn cách giữa nơi thánh và nơi chí thánh ạ. 근데 이 휘장 건너 안에 지성소